Hello, chào các bạn. Hôm nay khui một cái món đồ lạ mới vừa có hàng trong ngày hôm nay luôn. Đó là một chiếc cân điện tử. Như vậy thì cân điện tử có gì hay ho mà phải đi khui hộp. Đây là chiếc cân thế hệ thứ hai các bạn, của hãng Xiaomi. Đó, một cái hãng Trung Quốc nhưng mà rất là nổi tiếng. Và đây là chiếc cân thế hệ thứ nhất này các bạn. Đây là thế hệ thứ nhất, mình dùng lâu rồi, nó cũ rồi. Để mình khui cái thế hệ thứ hai, vừa mới về hàng, coi là nó có gì hay, có gì khác biệt, để các bạn xem coi có đáng để mua nó để ở nhà hay không. Chiếc cân này có giá là 790.000 của hãng Xiaomi và được phân phối chính hãng tại thị trường Việt Nam. Thì cái hộp nó là gồm có một cái cân và một cái hộp đây. Đấy, một cái hộp phụ kiện, không phải phụ kiện nữa mà nó là chỉ cái giấy hướng dẫn thôi, hướng dẫn sử dụng mà hết. Đó. Rồi sơ bộ nhìn cái cân thì các bạn thấy là so với cái cân đời trước thì cái này nó được trang bị thêm một cái lớp giống như mica trong vậy đó. Đó, còn cái này là cái đèn led thì đợt này nó rõ hơn các bạn thấy đèn led cái đó, nó đo nè, đèn led nhìn nó rõ hơn, nó cũng có 4 cái vị trí để mình đặt cái đồ trong cái khu vực này để mình thấy nó đo được. Rồi cái đèn thì nó rõ hơn cái đèn này nằm bên dưới cái lớp nhựa sần này cho nên nó hơi mờ. Kích thước thì mình nghĩ là nó tương tự với nhau các bạn, hình vuông, bo 4 góc. Rồi cái mặt sau đây đó cũng tương tự, khác chút ha, 4 cái chân này nó to hơn. Đây cái nắp để mình lấy ra, ở trong có 4 cục pin tiểu các bạn. Thì nói chung thiết kế có cải tiến chút xíu. 4 cái chân này thì nó làm nó cũng cơ động nè các bạn, nó có thể đung đưa được để nó uyển chuyển khi mình đứng lên á, nó cân bằng. Đó. Rồi một chiếc cân mà có gì hay mà phải đi bán một chiếc cân này, tại sao không ra mua cái cân bình thường 100-200 ngàn về dùng, mua cái cân này để làm cái gì? Rồi trong cái hướng dẫn á, thì họ kêu là mình tải một cái app. Cái app nó tên là Mi Fit các bạn. Cái app là tên Mi Fit. Thì mình bật lên thì nó bắt mình đăng nhập, rồi nó bắt mình khai báo cái thông tin của mình, kích thước, chiều cao, cân nặng, ngày sinh, và mình phải kết nối cái điện thoại mình từ cái app này vào cái cân. Thì muốn kết nối nó bắt là bước lên cân, đặt cân trên mặt phẳng. Giờ mình thử nha. Đây, Xiaomi, bước lên cái cân, đặt cân trên mặt phẳng. Rồi đây các bạn. Đó, các bạn thấy cái số ký nè, để dưới đây cho các bạn coi nha. Đó. Giờ mình ra ngoài nè, đứng lên lại nè. Ồ, này lên ký quá, 70 kg rồi. 69.95. Đã tìm thấy cân chất béo cơ thể có phải 69 hay không? Có. Đó. Rồi như vậy là nó ghép đôi rồi á, thành công rồi. Bây giờ hợp nhất bảng ghi trùng lập, bật nó lên. Đơn vị trọng lượng mình khai là ký. Cái app này nó có tiếng Việt luôn các bạn. Này cái cân nè, Mi Body Composition Scale 2. Đó. Rồi phiên bản firmware, địa chỉ Bluetooth, tìm hiểu về cái cân này. Đó, bằng tiếng Việt hết. Làm thế nào để đo chính xác, cách mình đứng như thế nào, đơn vị đo trọng lượng, kg hay là pound hay Anh. Đó, rồi cách mình đứng thăng bằng cơ thể nè. Rồi là cân đối tượng nhỏ, nếu mà cân một cái giỏ hàng thì mình để làm sao, nó hướng dẫn hết các bạn ha. Đó, đây là gì, thay pin của cân, nó chỉ mình vượt quá trọng lượng tối đa.
đại khái là cái cân này nó cân và nó lấy cái số liệu nó đưa vào cái điện thoại của mình. Rồi ở trong cái phần sức khỏe của cái iPhone thì mình bật cái chức năng nó thông báo liền các bạn, Mi Fit muốn truy cập vào cập nhật dữ liệu đó, thì mình cho phép luôn. Thì khi nó cân á, nó lấy cái dữ liệu này nó đưa vào cái iPhone của mình và nó phân tích cái sức khỏe. Đây là một trong những cái thiết bị ví dụ như đồng hồ đi, hoặc là các bạn đeo một cái gì đó, những cái thiết bị đeo bây giờ bắt đầu tới thiết bị cân, thì tất cả những cái số liệu đó nó đều thu nhập và nó trộn chung vào cái điện thoại của mình. Ví dụ ngày nay mình đi bao nhiêu bước, lỡ ngày nay mà mình không đeo đồng hồ thì cái phone nó cũng đếm được, rồi ngày nay mình chạy bao nhiêu nó sẽ tích hợp vào cái phần sức khỏe và nó sẽ cân đo đong đếm, nó lập trình, nó tính toán ở trong này, nó cho ra cái thông báo tốt nhất để mình theo dõi cái sức khỏe của mình. Thì nôm na cái cân nó là như vậy, tức là nó cân sức khỏe và nó thu thập những cái dữ liệu từ cái cân này đưa vào cái app link vào với cái phone để mà lấy dữ liệu, từ đó cho ra những cái kết quả về mặt sức khỏe như thế nào đó ở trên cái thông báo cái phần mềm sức khỏe của cái điện thoại của mình. Các bạn có thể dùng kể cả Android lẫn iOS đều được. Nó chỉ là một thiết bị đo và lấy dữ liệu cho cái điện thoại của mình. Thì bây giờ mình đo thử lại một lần nữa nha các bạn. Đây là cái cân mới nè, 69.95. Rồi, nặng quá rồi đó, chuẩn bị giảm cân đi. Trời ơi, cái cân này không đúng hả? Cái cân cũ 69.8, cân cũ hơi bị trật rồi đó. Rồi để quay Hải lên thử ơi, đo thử Hải ú rồi nè. Các bạn nên mua cái cân này về để trong nhà nha. Trời, Hải ú nặng hơn anh rồi, Hải ú tới 71,5 kg. Và cân này coi nó chênh lệch sao. Cái cân cũ này lâu lắm mà nó bị sai số. Cũng đúng luôn ha, 71,5 kg. Rồi đây là một chiếc cân điện tử bình thường như bao cái cân khác, nhưng cái điểm khác biệt nó là cân thông minh các bạn. Nó có tích hợp chip và nó đồng bộ qua cái ứng dụng. Các bạn có thể dùng trên điện thoại Android cũng như điện thoại Apple, đều có cái app của nó hết. Và các bạn mỗi lần các bạn cân thì nó sẽ xin cái dữ liệu qua cái phone của mình và nó lấy đó là làm thông số, làm data để nó hoạt động, nó phân tích trên cái phần mềm theo dõi sức khỏe của mình. Rồi, xin chào tạm biệt các bạn.